for some reason I feel like I'm part of the happy dimension of show here. And she, whenever I say this meditation, she wouldn't have any resistance to it. But when I talk to her, she's thinking the question is so unstable. So we don't want the thing that yes. Because like how can she is so quick to she like Yeah. so university. So Yeah. like for me, Cindy, I see her every day. She see me teaching China every day. And you know, I don't force her, but I invite her. No, she simply are not. She doesn't believe. She may like us, and she may have a lot of affinities and really enjoy everything, but to believe, no, they won't. It's just not thinking. Because everything is spirituality. Yeah. Yeah. The same thing. Why is Hakim switching so much, getting so much out of it so quickly? It's because of prior blessing. Cô nói là trong cái hãng cô có có cái cô nhân viên kia là rất đắc lực của cô mà biết thấy cô chủ mình là chuyên mít thích thiền tới chùa này nọ, rất thích chùa mình, cái người nhân viên cũng thích chùa, thích đồ chay, thích cái pháp mình tu, thích thiền đủ thứ hết. Mà nói tin thì không tin, vẫn tin là Thiên Chúa giáo vẫn là hơn công chúa, Thiên Chúa vẫn là hơn phía bên mình. Okay. Nói gì nói cho không tin, chịu thôi. Okay. Ngược lại có một cái người Đà Hàn khác, bạn cô này mới tới đó, là cũng là Thiên Chúa giáo mà rất là sùng đạo, rất là sùng đạo. Và qua mình thiền một cái mà nói gì làm nấy. The difference in Hakim and Mireya is that Hakim does what you tell her to do. If I tell you to do something you don't do, is nothing I can do. Quý vị biết cái khổ người thầy thiền như vậy này. Thầy biểu quý vị làm mà quý vị chịu làm, thầy cà cứng là thầy không làm gì được. There's nothing else I can do. If I tell you do this, you say no. Let me think about it. Biểu làm quý vị khoan để con suy nghĩ cái đó. Okay. And that's where that's a sign right there that the resistance is an indicator that you don't have enough blessings to make take the next step. Thành ra cái việc biết cái khổ thầy vậy là cái quá trình thầy dài như vậy, thầy cứ đợi lúc mà tới lúc rồi thầy mới nói được. Phải đợi mới tới lúc mới nói chứ không phải nói sớm không được đâu á. Mà lúc mà nói rồi á, đợi lúc đó mà lúc mà nó chín mà nói rồi á, mà người ta không chịu nghe lời, không được, không đồng ý. Là cái đó ngược lại cái cô đại hàng kia đó, nói gì làm nấy, thành cô tiến tới vụt nó lẹ hơn quý vị nữa. She's so fast, Hakim so fast, she does what she's told. It's that simple. Đừng có suy nghĩ. I keep on telling you, whatever I tell you to do, don't think, just do. Cái mà thầy nói cái gì, cái thiền tông nó dễ sợ lắm. Nói là làm thôi, đừng có suy nghĩ. You don't need to understand, you don't need to reason. Cái gì không cần cái lý do, cái gì không cần hiểu. Chỉ cần làm thôi, you need to do. Okay? And that requires blessing. Cái đó nó cần cái phước mới có được, mới làm. Without the prior blessing, you will reject the instruction. Cái việc không có đủ phước á, cái việc sẽ từ chối, cho mà không nhận. Nó cười như vậy. Nó khổ như vậy. This is limitation in China. There's nothing we can do, mình chịu thôi. I used to think it's too strange because Mira is so patient to promote China part 2. Yes. It's just so weird. Right. She doesn't do it. Right. And she said, oh, it's good. She doesn't believe. Cái miệng nói là cái này hay, cái này tốt, mà không chịu làm. No,
So that right there, and I'm glad you brought up the example. Nên cô nó cô kể đó, khi nhân viên cổ nó rất là đắc liệt, tin tưởng dễ sợ, thương cô dễ sợ, thương như là người trong nhà luôn, mà rất là thích cái thiền, rất thích cái chùa mình, rất thích thầy, rất đủ thứ hết á. Tới chùa ăn là ngon, rồi tới thì rất là thoải mái, không có vấn đề gì hết á. Mà vẫn là tin thiên chúa giáo, không tin mình. Không phải là mình muốn cố gắng chuyển cái tâm người ta. Chị nói là khi mà tới cái đại sự thì không chấp thuận bên mình, mặc dù có lợi cũng không chịu làm. Cho cái đó chứng minh cho quý vị biết đó. Cái người này đó, quý vị mới thấy đó, là cái phước mà tu cái thiền tông của đại thừa mình đó, nó nhiều lắm. Quý vị có thể tưởng tượng nó nhiều hơn chừng nào. That goes to prove in Maria's case, she's a good woman and she's very faithful, very loyal, and she got so much out of your help already. You helped her so much already. You know, it's still not enough yet. Vẫn chưa đủ. Dễ sợ không? That's how difficult it is. Nó sự đòi hỏi nó khó như vậy. It's not like she doesn't have blessings. It's still not enough. Medicine Master blessings. She has a ton already. It's still not enough. Là có cái phước đại thừa đó, nó vẫn chưa đủ như thế. It goes to prove right there. It requires a lot of blessings. Các vị biết không? Quý vị tới mà ngồi nghe, mà ngồi tà ngủ gật rồi thang lên thang xuống, phải có phước mới tới ngồi được. I'm telling you. Don't look down upon yourself. The fact you are able to come here, and you come here and say, what am I doing here? I'm so bored. I shouldn't be here. I have so much work to do. Even the fact you keep on coming here, it shows you have so many blessings. Cái việc biết tới mà tới được như vậy, có phước dễ sợ. Because the talk actually seats further in your consciousness. Okay. That creates more blessings for you. Nghe như vậy quý vị biết, nghe vậy đang tạo rất nhiều phước cho quý vị. Why is that? Tại sao nó tạo phước cho quý vị? If you come like this, the same people keep on coming. Nếu cái mấy người mà cứ theo thầy lâu năm mà tới rồi, you are putting a lot of pressure on your old master. Quý vị áp lực thầy dễ sợ lắm. Because, the old timers, they look at me every week and say, give me something new. Mỗi tuần nào này thầy dạy tôi đồ mới đi, dạy tôi đồ mới đi. It's so typical American, mấy cái tụi Mỹ như vậy đó. Nó mà lặp lại một cái nó bỏ, nó chán, tuần sau nó biện cớ nó tu. So you give them the same thing as what they heard before. The next week they say, oh master, by the way, today I have something very important to do, so I see you, okay? And sayonara, nó viện đủ cớ nó trốn nó đi. So every week you talk and then you look at it, oh yeah, let me tell you something new. And then mình lúc nó pháp, you don't understand. Like she says, how come you talk and you talk so slow? I talk so slow because I have to talk to one person at a time. Nên cô hỏi tại sao mà thầy nói như vậy? Thầy nói lúc chậm, lúc lẹ, lúc đủ thứ hết đó. Tại vì thầy nói mỗi người nó mỗi khác. Nhiều khi mình nó nói xong nhất suýt quên câu này, phải nói cho cổ nghe, là cổ nghe cô thiền hay quá. And then she's so impressed with it. Wow, I learned so much today. Nàng khổ lắm. Mỗi lần giảng thiền cái vị biết có đủ cái trình độ hết á. Some people come occasionally, một người tới lâu tới một lần, người tới people are not even here. When they here physically, khi ngồi chứ cái nó nghĩ chuyện khác, mình đủ thứ chuyện đó. And if you don't pay attention to it, they don't come back. Cái khổ vậy. Thành ra, so that's why the fact you show up every day, you're forcing me to come up with something new every single time. Thành mỗi lần quý vị tới một lần quý vị tới nghe nó phát như vậy, là thầy phải kiếm chuyện khác mà nói. Okay.
And so I'm coming, I'm going through the list of things that the patriarch talked about, Master YongHua talked about, thành rồi qua những cái 10 năm qua là ngài Tiền Hoa nói gì mình bất chợt nói, giờ tổ sư nói gì bất chợt nói, xong mình nhìn nhau rồi mình nói gì bây giờ. After 10 years of speaking chant for 10 years every single weekend, you know, and you don't realize that during the week I have to speak Dharma to my students too, 7 days a week. Không phải trong ngày cuối tuần không, mà 7 ngày, trong 7 ngày thì có mặt ở đây phải nói pháp cho tụi nó nghe nữa. Phải dạy nó thì every single day I have to teach them chant. And so the fact you show up here forces me to explain more about chant. So it forces me, or gives us all of us a chance to contribute to the chant knowledge of the West. Tới như vậy đó, bác thầy phải kinh chuyện, bịa chuyện ra để mà nói. Đang giảng thêm về cái thiền mà trước giờ không có. Okay, so that's why he increases your blessing. Bởi vì phước quý vị nó lên vì quý vị đang tham gia vào cái việc giảng thiền cho bên người Tây phương, because you are creating blessings for yourself by participating in the propagation of the new Chinese chant to the West. That generates a lot of blessings, tạo nhiều phước hơn từ quý vị. You are important. Yeah. You are important. Okay? And that's enough tonight. Let's go have shaved eyes. Give me a break. Tôi nói là quá đầy đủ rồi thưa quý vị. Mình đi ăn shaved eye là được chưa? And you know, you abuse me so much. Và quý vị biết quý vị làm dụng thầy dễ sợ lắm. You know that my master during a chanchi, quý vị biết ngài Tiến Hóa lúc mà thiền thất, ngài giảng 1 tiếng đồng hồ thôi. He only talked for 1 hour. Half of which is translated into English. Và nửa tiếng là dịch ra tiếng Anh rồi. 1 hour per evening, that's it. We do 2 hours. At least. Mà thiền thất nào của mình cũng vậy đó. Mà thường á, đêm nào thường 2 giờ hoặc là trên 2 giờ mới là xong. Mình hết chừng nói, I'm running out of things to talk about. Yes. What is this because we're more spiritual? Yeah. Thank you. Really? Remember, I don't forget. Câu hỏi thầy nói là ngài ân sư này dạy mà thiền thất là dạy 1 giờ thôi, xong nửa tiếng, trong giờ đó nửa tiếng là dịch ra tiếng Anh rồi. Còn ở đây thiền thất mình ở chùa Lưu Sơn Tự này là đêm nào cũng nói chuyện ít nhất là 2 tiếng. Cô cứ hỏi có phải là tại vì thầy dốt không? Tôi nói chắc là vậy. Yes. Not trying to make excuses or anything. When we cross our legs, do we use up our blessings? When you cross your legs, do you use up your blessing? Hỏi là khi mình xếp bằng, mình đang xài phước mình là không? What do you think? Cái mình nghĩ sao? Never occurred to me. Both? It depends. Okay. Let's be precise about it. Shall we? Câu hỏi, mình xếp bằng, mình đang tạo phước hay là mình đang dùng phước? Yes. If you have a different mindset, that you sit only because you want to make more money or you want to make health for yourself, maybe. And then if you sit and then you sit down there, you feel like this is going to help other people. First of all, it takes a lot of blessings for you to be able to get into full lotus. Thứ nhất, quý vị muốn ngồi kiết già cần nhiều phước. Muốn ngồi kiết già chỉ xếp bằng thôi đã cần nhiều phước. It takes so many blessings on
to be able to cross your leg. It takes, that's the first thing. Before you can do this, you need blessing. Trước khi quý vị sẽ bằng được, phải có phước mới sẽ bằng được. Period. Okay? Without blessings, forget it. You can't. Không có phước thì bị ngồi không được. Without blessings, you know, you sit. You sit. I see it all the time. Like people come here, I watch they sit, and I see all these Hinayana people, nhất mấy người tiểu thừa đó. Vì ý thế, you watch the Hinayana people come, they sit, you know, the nuns and monks and Prasambre. And this is they call adorn. Họ cái thế họ ngồi như là sang đó nghe. Sang lắm. Còn mình đó, just compare that. This is what an arhat in Hinayana is. Yeah. The Thai monk came on our Vietnamese TV program. He sat in full lotus for 5 minutes. It hurt too much. He switched back to this the rest of the hour before we started recording. Nó biết cái bên họ ngồi như vậy, họ ngồi xéo như vậy. Cái tưởng tượng mình ngồi như vậy, mình ngồi cái kiết già mình đó, nó vững như cái chuông. And you sit in full lotus, you're so stable, you're so balanced. Ngồi kiết già đó, nó có sự thăng bằng cái thân và cái tâm luôn, you balance physically and mentally. Sao so sánh được? How can you possibly compare? You sit in the way that Hinayana sit, it's a strain on your back. Cái vị ngồi cái thế đó, bên nguyên thủy ngồi là nó vẹo cái lưng của quý vị. It's not good for your back. Ngồi lâu không được đâu. Ngồi 6-7 tiếng không được đâu. There's no way for you to sit like this for several hours. No way. Còn ngồi kiết già như vậy, cứ ngồi cả tháng, cả năm cũng được. You sit in full lotus like this, you can sit for hours, for days, months, years, decades. Yes? So it takes a lot of blessings before you're able to get into full lotus. Nên cái việc đầu tiên hết á, phải xác nhận rằng á, là quý vị muốn vào kiết già phải có phước mới ngồi được. So you're using blessings to get in. Yes. Now you know, you may want to reconsider. Okay? Vì biết rồi á, biết mình dùng phước rồi á, là phải cẩn thận. At the same time you sit in full lotus, you also are generating blessing. Mặc dầu như vậy, nhờ dùng phước mình mới vào được. Nhưng điều khi quý vị ngồi như quý vị tạo thêm phước, you generating more blessings. So if you do it right, you're generating more blessings, which makes it easier in the future for you to get into full lotus. Thì quý vị ngồi kiết già là cần phước mới vẫn ngồi được. Và nếu như cái việc khôn ngoan, biết tu và đúng phương pháp thì ngồi như vậy đó, thì sẽ tạo thêm nhiều phước về nữa để mà trong tương lai dễ ngồi kiết già hơn. Okay? Any questions? Does it answer your question? Thank you. Yeah, you're welcome. All right. Anything else? Ai thắc mắc gì khác không? And so the funny thing about China is that it takes so many blessings for you to be able to get started. Thành ra cái thiền tông mình nó khổ như vậy, thì có phước mới bắt đầu. And you cannot tell, quý vị không thể nào biết ai có phước không hay là không có phước. You cannot tell who has blessings and who doesn't. The people who have blessings are the ones who, cái người có phước là người nào? What? They what?
How can you tell? Right? They left home people. No. Wrong. No. A lot of left home people cannot sit in full lotus. Tôi nói mấy người xuất gia là người có phước lắm, thì nó không có. Rất nhiều xuất gia ngồi kiết già không được. Hả? Only the charm. I can't reveal state secrets. Sometimes. Okay, yes. So how do you know if people have blessings? Yes. I'm Buddha Hall and? You're in the Buddha hall that kind of day. The Buddha Hall the entire day. Yeah. It doesn't matter whether you know or not. The point is that if they have blessings, they don't quit. Người có phước không có bỏ cuộc. Because like everything else, there's ups and downs. Nhưng bất cứ việc gì mình làm vậy có lên có xuống. Nhiều khi có thất bại có thành công. Sometimes you succeed, sometimes you fail. And the ones that have blessings, they want to keep on coming back. Cái người có phước, người chuyên môn trở lại, chứ không có bỏ cuộc. Okay, all right. So first of all, you need to have blessings. That's the nature of chant. Mahayana. Yeah, you need to have Mahayana blessing. You có phước đại thừa mới tu nổi. And what's number 2? You need to be a good person. Cái thứ nhì là mình với người tốt. There's no room in chant for evil people. Cái thiền, quý vị những người ác tu được. This is what happens to people who are evil. They cannot sit still. Những cái người mà ác ngồi yên không được. They cannot sit still. They cannot sit. They cannot meditate. You tell them, and they say, I don't know, I try, but I can't. Okay. And they give up because they cannot stand. Và cuối cùng họ bỏ cuộc tại vì họ chịu không nổi. Yes. How about the people who sleep doing it all the time, who can't sit still? Who can sit still? But they What I mean by can't sit still is that they fidget. It doesn't matter if they fidget or not, but the bottom line is that what I mean they can't sit still is that they give up. They say, I can't take this. I don't like this. And they give up. Ý thầy nói là cái người mà ác ngồi yên được là cái ý nghĩa như vậy là họ ngồi một thời gian rồi giống như là bị đốt ở dưới, bị kim nó chích vậy, ngồi yên được thành phải bỏ. So what happens usually these people who are evil, who are short in blessings, they sit is as if the fidget is not, the fidget that's normal. But I fidgeted for years. Thật thưa quý vị là thầy đã nhúc nhích cả mấy năm trời. No one is there. No one knows. I fidgeted like crazy. Ngồi yên không được. I couldn't sit still. Thầy nhúc nhích hoài. The only time I sat still is when I'm with someone else. Cái lúc duy nhất mà thầy ngồi yên là có người khác ngồi chung với thầy để ngồi yên được. Thầy theo đó phải làm le. Then I had to impress people. Rồi mình phải lè người ta ngồi yên. Then I sit very still. Ngồi yên dễ sợ, đẹp lắm, thẳng băng, straight, adorned, everything. After God, ta đi một cái là mình cong người là xuống ngay. Okay,
Why? Thầy cũng không biết. I don't even know. Thầy có thể thầy ngồi yên quá để đây cái thầy thở lên thành ra thầy các con xuống thở ra như vậy thôi chứ không có gì đâu. And the reason you can sit still because you have too many false thoughts. Cái lý do mình nhúc nhích hoài tại mình có nhiều vọng tưởng quá. Mình chịu thôi, mình vọng tưởng mình chịu thôi. Đúng rồi. She said, I sympathize with you, Master. I see how much you suffer. Yes. Hồi đó khổ dễ sợ. Okay. But regardless, I fidgeted so many years, mấy năm thầy cứ nhúc nhích hoài à. Nhưng đều không có bỏ cuộc. The difference is I never gave up. I didn't know that I was not supposed to fidget, that's all. Mấy năm trời từ đầu thầy không biết là đúng đó, mình tu thiền mình không được nhúc nhích. Đâu có biết đâu. Tôi tưởng ngồi là mình chỉ sẽ bạn I thought it was only cross your legs and that's about it. It doesn't matter what else because my master never said don't move. If you look at Master YongHua instruction, he never said don't move. Tôi biết không thầy coi cái sách Ngài Tiến Hóa dạy thiền đó. 200 cuốn sách thì dạy một chút chỗ này, tí chỗ kia, chỗ khác có một tí xíu khác nữa. Thì mình cứ lượm lặt hoài, xong không có chỗ nào nói mày phải ngồi yên hết đó. Thầy ngồi như mít cả mấy năm trời. See, all his time teaching, he never said, the English instruction never said is about you have to sit still. So I fidgeted because I didn't know better. Thầy đâu có biết đâu, thầy nhúc nhích thôi. Yes. So some common monks they are always still, but I thought in my experience to meet them, like they don't have foundation or the principle, and then they just try to force themselves to sit still. Correct. It's Correct. so bad, right? Cô này cô nói có nhiều người Đà Hàn cô biết á, họ tu lâu năm rồi họ gồng lên họ ngồi người cứng người thẳng băng. A lot of these are not uncommon for Korean monks and nuns. Also, many monks and nuns, many monks and nuns. What Japanese, Vietnamese, Sri Lankan, you name it, I saw them all, including Master YongHua disciples. Okay, very senior disciples. Okay, ngay đệ tử Ngài Tiến Hóa nữa. They, every time they meditate, they really stiffen the back. Mỗi lần họ thiền, họ gồng cái lưng. And that's not meditation. Thiền không cần, it's not necessary at all. Okay? It's not good for your posture. Gồng nhưng mà không tốt cho cái. And it shows that they don't understand how to meditate. Cái đó chứng minh họ không biết thiền. They don't know how to meditate. That's why they go like this. Yes? They're still stuck on this body being stiff. Họ vẫn còn kẹt vào cái tư thế là cái thân mình phải cứng, nó phải thẳng. Cái đó là vẫn chưa hiểu thiền. That's why it shows to prove that they don't understand Chan yet. They thought that Chan is about keeping the body straight and stiff. It isn't. Thiền không phải như vậy. Not at all. Yes, Anna, I'm sorry. So one can sit down in full lotus, but sometimes the mind is not. The mind is just too jumping around. Yeah. Monkey mind. Yeah. I thought it's only reserved for Vietnamese. For you people too? Oh my God, this is an epidemic. But Master, when there is if I sit down and I don't think about anything, I can stay there for a long time. Yeah. Then if I begin to talk or think about grabbing my phone or something, that's when I begin to ache. Really? Surprise. Cô này cô nói, Anna says,
Anna clearly is not Vietnamese. She says that when she sits down, and if she keeps still, she can sit for a long time. However, she sits down and she talks on the phone, plays with her iPhone. You have a Samsung? Samsung? Trader. Another Korean trader. Oh my God. We Americans should be using, iPhone. Oh, is that right? You so say racist. Anyway, I'm kidding. So you play with the phone and talk on the phone and doing things and work, doing things. Then the pain comes. Yes. That's why I found it out too myself. That's why I said for years it hurt so much for years. Right? Bởi thầy cũng vậy. Cô này nó đau ngồi nhúc nhích như vậy. Thầy nhúc nhích là tại vì chuyên môn nó làm chuyện là bậy. I was false thinking, I was doing this, I was doing that. And that's why it hurts. However, if I'm folding clothes or I am sewing or something, I can sit down. Have you tried crocheting? Try that. It works as well. I tried sewing. It worked. It really requires concentration. Otherwise, you stick yourself. It requires concentration. Crochet, you have to remember what to do. Okay, so yeah, that's why when you scatter, it hurts more. Thành cái vì ngồi á mà loạn tưởng á, nó đau, mà không vọng tưởng nó không có đau. If you have no false thoughts, there's no pain. Period. No pain whatsoever. Quý vị có thể ngồi. I tried that. I tried for 6 hours. The first time in my life, I sat there and I said, no false thinking. Okay. For 6.5 hours, no pain whatsoever. Thầy ngồi thử một lần rồi. Thầy đâu có biết đâu. I didn't know, after 3 years of practice, after a year of practice, I decided, I haven't conquered my fear of pain yet. Sau 1 năm ngồi thiền, thầy chưa, vẫn sợ đau chân như thế. After a year of practice, I was still scared of my leg pains, afraid of it. Okay? Still hurts too much, vẫn đau như thế. So I went to the CTTB Chanchi, Winter Chanchi, để tới chùa Bằng Phật. Thầy tham dự cái thiền thất. This is after 1 year of starting chant on my own, luyện thiền một mình 1 năm. Xong rồi tới Bằng Phật, and I went to CTTB for the Chanchi. I sat down and said, well, I'm gonna go for long sits, ngồi lâu một tí. And I'm gonna because I was afraid of the leg pains, tại sợ đau chân. So I had this Dharma. Thầy mới dùng cái pháp này. I came up with something. Thầy dùng một cái pháp mới. I invented something new. Would you like to know? Yes. I'm revealing too many secrets today. Ngày hôm nay nói nhiều bí mật quá. A while ago I revealed a secret of my personal secret. Hồi trước, hồi chiều thì tiết lộ bí mật riêng của thầy. Mấy người nghe được không được bán nữa chưa? Those who learn about it, you're not supposed to make money of it. Okay. This is not secret. The first time in my life I was able to sit for 6.5 hours, no pain whatsoever. Lần đầu tiên trong cuộc đời ngồi thiền của thầy, mà ngồi 6 tiếng rưỡi mà không đau tí nào. Not a single twitch of pain. Not a single. Không đau, hoàn toàn không đau. First time. And the last time, cũng lần cuối cùng luôn. Okay. So I sat down and I said, I'm going to go for long sits. Today, I'm going to sit for at least 14 hours. Ngày hôm nay mình ngồi 14 tiếng nữa không? At least, ít nhất 14 tiếng. And I never did it before. Chưa bao giờ ngồi lâu như vậy hết.
and I knew there would be hurt so much. Biết chắc chắn sẽ đau dễ sợ. And it's in public, mà trong công cộng. The last thing I wanted to do was to quit. After I declare I'm going to sit for at least 14 hours. Sau khi mình tuyên bố, những người mình quen đó, và bữa nay tôi sẽ ngồi hơn 14 tiếng. Nhiều tuyên bố như sao mình bỏ cuộc mất mặt chứ. Thầy hồi đó nó chỉ sợ mất mặt. At the time, the only thing I was afraid of is losing my face. I still am afraid of losing my face. For your information. So I knew that, I'm not sure I could take 14 hours, but I said I'm going to go for it anyway. So I had to make sure the first part is not painful. Mình biết là ngồi mà sợ đau chịu không nổi, thì mình thôi phần trước mình cố gắng ngồi sao nó không đau đi, thì phần sau ngồi đau mình chịu được. So I figured if the first few hours it is no pain, then at least I'll make it to the end. Thành mình tính như vậy rồi. So I had to devise something that will help me experience no pain at all. Thầy mới nói mình phải chế một cái pháp gì mới để mà nó không đau thế nào. Would you like to know? Có muốn biết nghe không? Yes. Cảnh said yes. Cảnh tonight is so excited. So what did I do? Làm cái gì? I used to experience leg pains from the hips to the knee to the ankle. Hồi trước tôi ngồi đau vừa nơi hông, vừa nơi đầu gối, vừa nơi chỗ kia cái mắt cá, 3 chỗ. They will move. Okay. So what I did, I'm not sure I'm telling you. Không biết là nên nói cái gì. I'm not sure, Julie. Would you be interested? No. So what I did, I said, the reason it hurts, lý do nó đau, is because the chi is blocked. Nó tại vì cái khí nó bị nghẹt. Yes? Đúng không? Cái khí nó nghẹt mới đau. It hurts because the chi is blocked. Yes? Wherever it hurts, that's where the chi is blocked. Có nghĩa là chỗ nào nó đau là chỗ đó khí nó bị nghẹt. Yes? So what do you do to avoid the pain? Làm sao mà tránh đau bây giờ? Kim. What you do? See, I asked him because she's a doctor. So I asked her, what do you do so that there's no pain? And he said, make sure the chi is not blocked there. Right? Thành mình muốn không tránh đau là mình né, là mình đừng để cho nó bị nghẹt lại thôi. Because when you first cross your leg, it's not blocked yet, right? Lúc mới sắp bằng đâu bị kẹt đâu. It's after a while that it gets blocked. Sau một lúc nó mới nghẹt, đúng không? Okay, that's half of my secret. This is when we pass out the basket, the donation basket. Lúc này là lúc mình phải làm cái chiến lược mới, là mình phải gửi cái thùng phước sương đi ra. So what do you do? So I decided before it gets blocked, let me push it through. Thành thầy quyết định thay vì để cho nó nghẹt, mình đẩy nó qua trước. So what I did, I sat there and I breathe in. Bác chị nghe rõ. This is worth money, I will tell you, okay? We will not publish this for free on the internet. We have to charge membership from now on. Tôi biết nhiều cái mánh dễ sợ. I know so many tricks. You guys are so naive. Này thầy giỏi dễ sợ. Không ai dạy ngồi nghĩ cái chuyện này. See, no one ever taught me. I just sat there and said, I'm gonna have to figure out to beat these things.
Ngồi suy nghĩ ra hết rồi. So what did I do? I breathe in, hít vào to my đan điền, hít vào nó đan điền, and I push out, đẩy ra cái đan điền từ cái khí mà nó chạy ra. So I go down from đan điền, I go down từ đan điền chạy xuống háng, đẩy qua đầu gối, đẩy cái cổ chân. So I did that the entire time. So I contemplated, thì ngồi đó mà quán, hít vào xong đẩy cái khí đi, từ đó đẩy qua cái. So I contemplated my chi being pushed from the navel through the hips, and cái nó đẩy cái khí, những cái chỗ mà thầy biết nó bị nghẹt đó. I knew where the places are stuck. I pushed them through to the knees, to the ankle. Chỉ làm như vậy thôi. I did that every single breath. Mỗi cái hơi thở đều làm như vậy. Làm sao nó nghẹt bây giờ? If you do that, how is the chi going to be stuck? Look at Julie. Julie is so excited. No full stop. Cái đó có cái viện biết. You know why I work biết tại sao nó có hiệu quả không? Sợ đau con ơi. Sợ đau. Sợ đau thiệt ra không phải sợ đau mà sợ mất mặt. I'm telling you, the real reason why I was successful in concentrating is because I was afraid of pain, not really of pain, but if it's too painful, I would quit before I was supposed to, therefore I would lose my face. So the fear of losing face, thực thật là sợ mất mặt. And đẩy every single breath. I'm not going to lose face. I'm not going to lose face. After a while, you forget about I'm not going to lose face. Lúc đầu mình nói là mình không mất mặt, cuối cùng mình quên cái mất mặt là mình chỉ ngồi mình thở thôi. After a while, you push it through. You forget about I'm not going to lose face anymore. You go down to one thought, còn một tư tưởng. Can you see that? Get out. Get out. Một tư tưởng là phải đẩy nó đi thôi. Đẩy nó ra không, mình quán cái khí mà nó đẩy ra, mình lúc mình thở ra mà nó đẩy ra. When you exhaling, you are actually pushing it out through your legs. Mình nó quán, mình nó thở ra, đẩy cái khí đó ra. Có hai chân mình quán mình lấy, mình nghĩ là phải thở, mình sẽ đi theo. Mình tổng ra. Chứ không phải là see how excited he is. Cái ông này khoái vậy sao rung đùi. The whole time. Not a single pain for 6.5 hours. 6 giờ rưỡi không biết đau là gì. Hít vào chứ, hít vào. Xong rồi đẩy ra. Lúc mình thở ra mình quá mình đẩy khí nó xuống. Okay. Nên mình thở rất là nhẹ, very softly. Okay, donation please. Tonight I'm going to check my donation box. Tối nay thầy sẽ check cái thùng phước sự. If I don't see any money, no more secrets. Tối nay không có cúng dường, không còn tiết lộ bí mật nữa đâu tuyệt vời không? Không ai dạy hết, no one taught me. Vì cái nhu cầu thôi mà chế đủ chiếu trường tâm 7. Because out of vanity, I invented so many ways to beat pain. Thì chế đủ bao nhiêu chuyện để mà đều chinh phục cái đầu. Đó là mới là cái vị chơi, thì có nhiều pháp khác. I have so many more which cost money, sau này sẽ tốn tiền. Yes. Một khi mình dẫn khí xuống thì mình cũng bình thường như mình kéo như vậy, chứ còn sâu mà thời gian nó sẽ đau hay không cứ thời gian cơ lại ra cái cơ.
Chỉ chú tâm một chuyện không đau đâu, không được nghĩ chuyện gì khác. Đó thầy sợ, phải nói thiệt, đó thầy sợ là ngồi lâu có chịu không nổi, đau quá đi, đau điên người luôn, chịu không nổi. Mình biết mình chịu không nổi, thành mình sợ, thành mình không dám, mình dám lỡ đạn, mình chỉ lo đẩy nó ra thành khí. Lúc đó thầy hiểu rằng khí nó bị nghẹt á, là nó sẽ đau, thành mình sợ nó nghẹt, thành mình đẩy nó ra, mình không cho nó nghẹt, mình chỉ sợ nó nghẹt thôi. Đừng có nghẹt con, đừng có nghẹt con, đi. Một chuyện thôi, không còn tư tưởng nào khác. I had no other thought. I was so scared that the chi would be stuck, and it would be too painful. I have to give up and lose my face. Therefore, I only have one thought, one thing to do. I will push you out. Don't get stuck. Don't get stuck. Push out. Go. Okay? 6.5 hours, no pain. 6 giờ rưỡi. Không biết đau là gì. Lần đầu tiên cuộc đời. First time in my life. And the only time in my life. Là duy nhất luôn. I never tried it again. Yeah, I never have to. Didn't have the same condition where I was afraid to lose face anymore. Cái duyên nó khác. Hỏi thì có làm lại, thấy đâu có làm lại nữa, tại vì cái duyên đó thì chỉ sợ mình mất mặt thôi, thành chỉ làm được một chuyện thôi. Khi mà hết có cái duyên thì đâu còn có lý do mà xài nữa đâu. After without having to worry about losing my face, I don't have to worry about it anymore. I don't have to do it again. There are other things, có những pháp khác nữa chứ. Of course there are other things. Nếu có những người ta không có thiết ngồi già được, người ta ngồi bán già thì ngồi như vậy có tốt không? Ngồi sao bán già tốt chứ. Bán già ngồi thì bán già vậy thôi. Nó có tốt không? Tốt lắm. Bán già là tốt lắm. Lý do mà quý vị muốn khí nó nghẹt đó, tại mình cố mình quanh con chân này cho khí nó nghẹt, mình cố ý. Thành vì nó nghẹt như vậy, khi mình chú tâm mình đẩy đi á, thì mới có chú tâm, nó mới không bị nghẹt. Mình chú tâm đó, mình chú tâm luôn 6 tiếng rưỡi, đâu phải chuyện chơi đâu. Chú tâm được 6 tiếng rưỡi đồng hồ nha, không phải chuyện chơi đâu á. Có đó là thiền rồi, không? Cái thiền là mình chú tâm mà, mình không cần biết làm gì, cần chú tâm thôi. Không kẹt thế nào ấy. Cái thiền nó nghĩ là mình phải niệm Phật, thiền phải này nọ, không có đâu. Cái thiền là chỉ cần làm bất cứ cái gì để mà chú tâm thôi, là gọi là thiền. Hiểu chưa? Cái thiền đại thừa nó rộng như vậy đó. Thằng ngày chúng nó ngày dạy thiền đâu có nó bắt buộc là cái gì phải làm nhà nọ, nó không cần, cái muốn làm gì làm, không cần biết. So the idea of chant, I need to explain to all of you. Chant is not as limited, as rigid, as narrow as you think. You don't think a chant is you need to contemplate your breathing, you need to recite mantra, you need to contemplate your nose. It doesn't matter. The principle behind chant is that you do whatever it takes. The way my master taught me, you do whatever it takes to concentrate on that one thing you're doing. It doesn't matter what you do. That's chant. But we cannot, but we need to limit it so that to help people understand, help people focus. Cannot give them too many things. Lúc mình dạy thì mình dạy khác, mình dạy là một số thôi, tại vì dạy nhiều quá họ bị loạn tưởng, vọng tưởng, họ thử nhiều quá. Yes. Two questions. First one, is there certain amount of hours that we can probably say? I know everyone works different, right? But is there certain amount of hours that we can say I conquer the pain, or the pain is gonna be here all the time? The days it's gonna be, other days it's not gonna be, or I conquer pain little by little, from 20 minutes to 40 minutes to 45 minutes to 1 hour, and I hope I can increase it to hopefully 3 hours. But it could be that after that I'm gonna be, okay, now I can sit down for 3-4 hours straight. So
So that's my first question. The second question is, by sitting in meditation, can one improve their personality and being able to acquire some goodness and all of those teachings that come alongside the Mahayana? Yes. Two questions. Question is there a time, a threshold where you can conquer the pain? Number two is that after you sit and you practice meditation, then can you then begin to understand Mahayana and got a lot more out of the sits and just sitting physically? Yes. How it impacts your mind? Hai câu hỏi. Thứ nhất là ngồi bao lâu mới hết đau, không sợ đau nữa. Cái câu hỏi thứ nhì là ngồi không, đâu phải thiệt ra có lợi đâu. Ngồi không nó có lợi gì để giúp cái tâm quý vị, để quý vị có thể hiểu được nhiều hơn bởi trí huệ này đó. Okay. At first, I was able to conquer pain totally. Lúc đầu thầy có thể không đau nữa. And no pain whatsoever. I would sit for a long time, no pain. Thì lúc đầu thầy ngồi, when I practiced by myself, I was able to conquer pain. I could sit for hours and hours without any problem. I could force think, but there is still no pain. Ngồi vọng tưởng nữa cũng không có đau nữa luôn. Right now, if you force think, it hurts. Right? Bây giờ quý vị ngồi mà nó vọng tưởng một cái chân nó đau. If you stop force thinking, it doesn't hurt. Quý vị đừng có vọng tưởng, nó không đau. Right? Back then, when I first started, I could force think, it didn't even hurt. Hồi đó thầy ngồi vọng tưởng tỉnh bơ, không biết đau là cái gì luôn. Yeah. And there's a way to get there. Okay, but that will cost money. Go to the negotiation people. So I thought that the pain could go away. Sau thầy mình mới tưởng lầm là cái đau nó sẽ hết. Until I started teaching, thầy bắt đầu dạy, then all came back. Rồi sau này dạy, thầy mới tất cái đau nó trở lại. So why is that? Tại sao như vậy? We're getting the energy from everybody. The pain came from you. Cái đau là của quý vị. You were taking the pain because you were teaching it. Mình lãnh cái đau của quý vị. That's what a teacher is supposed to do. Because it's my karmic retribution. Cái đó là cái nghiệp của thầy. When you teach, you take on people's karma. Dạy người ta là phải lãnh cái quả cái lạy đó, cái dạy đó, là phải lãnh nghiệp người ta. So it all came back. So that's why teaching is not for everyone. Bởi vậy không phải ai cũng nên đi dạy thiền. Yes. When I have a low light school and you give people come, and then it's just 1 hour. I don't even sit for half an hour. And then the next day, I can get on before him. I just can't. Even though I don't do anything physical, Takes a lot out of you. I sleep like, I don't just that day, right? But then I do 3 times. Every single time I'm completely, like my body is so achy, I can't even get out of the bed to walk to the work. It's a lot more reason than that. A lot more. Thì ra cái không có giản dị như quý vị tưởng đâu. It turns out when you're a teacher, and this is why I don't recommend you to become a teacher. Thành là thầy cũng khuyên quý vị dạy thiền như vậy. Okay. Is because there's a lot more going on. You think nó có nhiều cái phiền phức lắm. Very but
So there is a price to pay to teach, thành muốn dạy phải trả cái giá. On the other hand, that's how you learn quicker. Để như vậy cứ học nhiều hơn. Because before, you know, I was doing Chan, I was only knowing how to conquer my own obstructions. Thầy học hỏi nhiều hơn. Tại sao? Tại thầy thiền một mình đó, thầy chỉ nhìn cái cách, tìm cách để mà đối phó cái cản trở của mình thôi. I don't know how to resolve my own problem. That's it. When I started teaching people, thầy bắt đầu dạy người khác, and I realized, boy, her problem is different from mine. His problem is different from mine. Cái người, mỗi người cái việc, vấn đề nó khác. Thành cái cách giải quyết nó khác. Now I have to see how to fix your problems. I'm learning, I've been learning for the last 11 years how to fix people's problems. Và 11 năm qua thì ngồi nghiên cứu, hiểu cách để mà giải quyết với cái kẹt của quý vị. Your problems, I have to know how to fix them. Okay, so you learn more, and học hỏi nhiều hơn nhiều. And there is a price to pay. Okay, phải trả cái giá đó. Okay, and that's how you grow. Thì như vậy mình mới tiến bộ được. As a teacher, that's how you grow. Thầy phải như vậy mới tiến bộ được. So I'm regressing, and at the same time I'm progressing. And he's doing, I'm regressing, but then I'm also progressing. Isn't it cool? That's life. It's always both sides, you know, the flip side. And cuộc đời bây giờ cũng vậy thôi, cái gì nó có hai mặt hết á. You cannot look at one side only, say I don't want the good stuff, I don't want the bad stuff. There's no such thing. Đừng nghĩ cuộc đời cái gì có thể sống mà chỉ muốn sướng và không có khổ, không thể có được. It's not possible. Okay? We all have to pay the price. Ai cũng phải trả cái giá hết á. The more generous you pay the price, the better you progress. Anh quý vị trả giá càng cao chừng nào, nó tiến bộ nó lẹ chừng đấy. Hint, hint. Isn't it cool? Chan is fascinating. Cái thiền nó tuyệt vời, thú vị. So now, for example, I'm helping my students, training my students how to teach. Bây giờ thầy đang dạy học trò của thầy dạy thiền. Now it's a new kind of thing. Đó là một cái con đường khác nữa, a new venue. And now I have to learn how to do it. Thầy phải học cách để mà giúp những người này dạy người khác. See? So I want to help you teach others instead of teaching others directly. You see? Thành ra cái càng ngày nó càng có nhiều nhiều điều đòi hỏi hơn. Yes, sir. Any questions? Yeah. My second question. Oh, yes. Oh, excuse me. Oh. So anyway, the first question, answer the first question is will it stop? Yeah, it may stop temporarily. It will come back. But the nice thing about it coming back is that the difference now compared to before. Cái khác biệt ở chỗ này, thưa quý vị. Before I was afraid of the pain. Lúc trước thầy sợ cái đau. Now I'm no longer afraid of it. Bây giờ thầy không sợ nữa. I accept that it's part of my work. Thầy chấp nhận đó là cuộc đời của mình. Mình muốn dạy người ta, mình phải nhận cái đó. So if I decided, I said, if I want to help you, I want to teach you about Chan, I have to be willing to pay the price. Part of my learning process. Em muốn học, hỏi, muốn dạy người ta, giúp người ta, thì phải trả cái giá. Đừng có đòi miễn phí. I don't try to ask for free lunch myself. So I'm no longer afraid of pain. Thầy không sợ đau nữa. It's there, but it doesn't bother me. In fact, you know, it's there, but you know, in fact, to be honest with you, it's there because I allow it to be there. If I don't allow it to be there, it cannot be there. Sự thật á, là thầy chịu chấp nhận cái đau đó, chứ không phải thầy tại vì nếu mà thầy không muốn nó ở được. If I don't want it to be there, it cannot. There's no pain. I choose. I have two choices now as a teacher. Vì ông thầy có hai cái sự lựa chọn.
I can choose to have no pain whatsoever, thì có thể chọn không có đau, hoàn toàn không đau. Or I can choose to have pain, hoặc chọn đau. I choose pain because sẽ chọn đau tại vì I can tell you about it and ask for money later. Để thầy có thể khoe cái gì là thầy chọn cái đau để sau này xin tiền dễ hơn. Cảnh khoái dễ sợ. Em thầy là quỷ quái. This side of master, I didn't realize it's so devious, evil. You see, why do I choose to have pain besides for money reasons? Ta sẽ chọn đau làm gì ngoài ra tiền? Yes. If I don't know your pain, I cannot teach you. Nếu mà thầy không biết cái đau đớn của quý vị, thầy dạy quý vị không được. I have to know how difficult it is for you. Thầy phải biết là quý vị nó khó khăn chừng nào thầy mới giúp được. Okay. All right. So that's the thing about pain. So it's there, but ultimately the pain is there as a drill for you, so that you no longer eventually are bothered by it. Nên cái đau đó, cái dùng của cái đau đó là giúp quý vị huấn luyện cho quý vị để sau này trong tương lai quý vị sẽ không còn sợ đau nó nữa. I assure you, if you stick with chant, it will no longer bother you. Thầy cam đoan quý vị, nếu quý vị thiền, tiếp tục thiền, trong tương lai quý vị sẽ không còn sợ đau nữa. You no longer feel pain. And this is the way I do chant. Theo phương pháp thầy không còn sợ. Okay? You have to stick with it. All right? Second question. So what's the point in enduring pain? Precisely, you endure pain because it makes you a better person. Lý do đầu tiên hết quý vị phải nhận cái đau là tại vì nó đổi cái tính tình quý vị. It changes your character. It changes you. Doesn't it? Have you noticed that? Quý vị thấy mình đổi không? You notice that? You're choosing to endure pain and go beyond what you can endure. Nếu quý vị chấp nhận mà chịu đau và chịu đau hết sức của mình luôn và hơn hết sức của mình luôn, what happens to you? It relaxes you. Quý vị bỗng nhiên nó thư thả luôn. You become so much more relaxed. The whole body is much more relaxed. No? Sau cơn đau mà nó ghê gớm đó, quý vị thấy cái người nó lỏng hơn nhiều không? Đĩ nhớ đó, có đĩ thấy cái đó được không? If you pay attention, if you endure the pain to the extreme and still endure more, it really makes your body so much more supple. Cái cơ thể của nó lỏng quẹt. Tại vì mình đó, nhận cái đau đó, thành người nó lỏng. Your body becomes so much more flexible because you endure so much more pain. Okay? It relaxes you. That's why I said earlier, if you understand meditation, you'll never go like this. Because this is against meditation. Hồi nãy thầy mới nói là cái người mà ngồi thiền, ngồi gồng như vậy, người không hiểu thiền như vậy. Chant is supposed to relax you. Cái thiền nó phải đúng, nó phải khiến cái vị lỏng ra. Không thể nào cứng được. Cứng là bệnh. Stiffness is sickness. Flexibility is health. Yes? Đúng không Kim? Yeah. Cứng là khi nó bị nghẹt. Lỏng là khi nó không. You stiff meaning that chi is stuck. That's why you're stiff. You're flexible because chi is flowing freely. So no matter the age, I have
No matter the age, that's correct. So it makes you, changes you physically and also mentally. Làm sao nó thay đổi quý vị? Bởi riêng cái cá nhân, cái thân quý vị không, mà cái tâm quý vị cũng đổi. Why does it change you mentally? Tại sao nó khiến cái tâm quý vị nó đổi? Why? You become, vì trở thành more patient, kiên nhẫn hơn. Kiên nhẫn hơn. All of you have become more patient. Tất cả mọi người đều kiên nhẫn hơn. Cái đó là tiến bộ. That is progress, right? You become more patient, haven't you? You both have become more patient. The more you progress, the more patient you become. Càng tiến bộ, càng kiên nhẫn. Okay? There's so many more. Có nhiều cái đó. Yes. When people have higher samadhi, and then they see people like followers or long-time meditative, do they kind of know that we have samadhi? Oh, yeah, they have ways to trick. They have tricks to test you. Yeah. I don't teach you those tricks because I feel it's offensive. But they do that to you. Eventually, you understand why. How? But they usually know when they look at the person. No, they don't. They don't usually don't know. They have to use tricks to find out. Oh, that's why he usually. Yeah, yeah. Or the DIBA, they attack you and stuff like that, or they like that. Well, why would they shoot from beginning if he doesn't suspect that I don't have somebody? No. It's just that that's how all level people. That's all they know. Or they do like all of the. They don't know any better, so they say, okay, new people. And it's that rawness that they don't realize. They don't realize they're doing. Yeah, they're stupid. They don't know they're doing that. Yeah, most of them are stupid. They don't realize. But that particular old monk is it's deliberate. And he's trying to impress you. He's trying to impress you. So he's trying to see how I act. Yeah, he's trying to impress you. He say, I'm better than you. Submit to me. That's what monks do. Nuns do that. Many of them do that. So See, this is a problem with monks and nuns. I'm going to be honest with you. The problem with monks and nuns is that we put ourselves on a pedestal so that you look up to us and give us money. That's wrong. It's never the intention of Buddha to do that. Okay? So that's why all these monks and nuns are never taught that, you know, especially in the West, if you do that to people in the West, they get very offended. So they're not supposed to do that. So these Asian monks and nuns, they do that constantly because they don't know any better. My master says, one look, if you cannot tell, then you below. You don't need to do all the tricks, you know. That's, to me, it's a dirty place. It's offensive. You're creating offenses. You shouldn't create offenses. Monks and nuns, not very smart. Because they don't know better, that's all. Everyone does that. The Vietnamese, the Chinese, the Taiwanese, the Sri Lankans, name it, they all do that. I have, you know, because they're so curious. You understand? They're so curious.
and that the Korean monk is the only one who didn't do it, and the other young Korean monk didn't do it either. Okay, they weren't being offensive, but you know, my master disciples, they do it. They do it because they're stupid. People did it to me so often that I learned my lesson and said, wow, if I'm ever better than they are, I would never do it, because I realized that I didn't like it. I don't want to do it to others. I don't want to continue the cycle, the vicious cycle. That's all. And that's what you learn. You see, you choose, you say, I don't want to do this. And that's part of chant. You see that? Chant, you learn, you see all these things, you learn all these things and say, well, I choose to be good. I don't want to be bad. That's how you get better. If you choose to be bad, you're done. You're stuck. Thành ra cái khác biệt giữa thầy thì em may mắn về cái tính thầy là thầy bị người ta hành hung, người ta cứ tới cái thử thầy hỏi, cứ hành hung thầy hỏi, hết đệ tử Tiến Hóa tới hết người này người khác đi gặp rồi ngoài đạo nó quýnh mình, đệ tử Tiến Hóa quýnh mình, cô quýnh mình, thầy quýnh mình, ai quýnh mình hết đó. Cái thầy thấy nó đau, thấy khổ sở, thầy mới nói quyết tâm, nó nói ngày đó mà tôi mà hơn quý vị, tôi sẽ không bao làm những cái chuyện này. Tại cái này hạ cấp, người hạ cấp nó làm những chuyện như vậy, người dốt nó làm vô minh, làm chuyện em mình chọn, tức là thiền, cái cơ hội mình chọn đó là mình ở con đường tốt hay mình làm chuyện tầm bậy. Nếu quý vị chọn làm chuyện tầm bậy là quý vị sẽ không tiến bộ được nữa, mà quý vị chọn tốt sẽ tiến bộ tiếp. I repeat for your sake, if you do chant, this is only for chant, the chant I'm teaching you, thầy thiền thầy đang dạy cái vị này. If you do chant and you choose to do evil with it, you'll be stuck. You will no longer make progress. If you choose to take a loss and so that you can do good, you will continue to make progress. That's the difference. Okay? Our brand of chant is like that. Yes, question back there. You done? Yes. So when he did that, right, I felt it. And then because of the practice I do here, I felt this move, right? And then it was something that I feel and stuff. And then I pretend like I don't think about it. I just ignore, just show politeness. Yeah, it's not as good as it gets. It's okay. That's life. You meet people, certain people do that, some people don't. So what? Because I didn't know. Yeah, it's part of the learning process. Remember, they did it to me so often, so many people that I hurt, and it was offensive. And I said, wow, this is beneath a monk. This is beneath a nun. So if I ever want to become a nun, real monk, a real nun, and teach Mahayana, I would never do this. So you choose. You say, if what my life is about, you choose. Why am I doing chant? Why am I teaching chant so that I take advantage of you? What am I doing with my life? Better things to do with it. Yeah? So you learn these things, and if you choose good, that's when Mahayana comes to you. You understand Mahayana. If you choose to serve yourself, choose to benefit yourself only, you won't get much out of chant. Anh quý vị biết không? Khi mà quý vị mà lúc mà thuộc thiền như vậy thì trong cái quá trình tu luyện như vậy, quý vị có sự lựa chọn. Tôi sẽ chọn giữ con đường tốt hay là giữ con đường xấu, đường ác. Đường ác là đi hại người ta, đi lợi dụng người ta, còn đường tốt là mình giúp người ta, mình làm chuyện tốt với cuộc đời của mình. Quý vị chọn chuyện tốt á, quý vị sẽ tiếp tục được dạy. Quý vị chọn đường ác là quý vị xong rồi. Hôm nay dạy quý vị nữa.
Mà quý vị biết không, cái tai hại nhất là như vậy. Cái dòng chúng tôi, dòng chúng ta, một khi mà quý vị mà bị gạch sổ đen rồi đó, không ai dạy quý vị nữa đâu. Không phải thầy dạy đâu. Không ai, trong cái hệ thống của chúng tôi không ai dạy quý vị nữa đâu. Nó khiếp như vậy. And let me tell you one more tip. In Mahayana Chan. Okay, I'm just telling you from my personal perspective. I said, if you choose to do bad, you do evil, what I teach, and what I teach you, I will not teach you anymore. I will not protect you anymore. Not only that. Not only that. But my colleagues, my peers, will not teach you either. Because you have this label on your forehead. Okay. Những hạng người này phản thầy. They betray. This is, she betrays her teacher. Right here in your forehead. Who's going to teach you now? Yes? This lasts until someone better than me erases it. Meaning forever. Is it worth it? I ask you, is it worth it? Remember, if you continue to do good, you'll be taught. If you, for one moment, says, I'm going to do bad with my life, with this, all this, that's it, you're done. You don't have no further need to make further progress. This is to help you become a Buddha. The Buddha is good. The Buddha has no evil in it at all. Quý vị hiểu cái lý do này không? Mình tu cái này, làm như thế này để làm chuyện tốt, để thành Phật. Phật là tốt, Phật không có ác. Mà quý vị chọn ác là quý vị là không phải đường của quý vị đó. Cái này không phải đường quý vị đi. It's that simple. Yes? Does it help? You learn through Chan, and naturally you become a better person. Yes, you lose your temper. Yes, you're greedy. Yes, you're stupid. But all those are temporary until you get rid of them. Yes. For people to test happiness, somehow see what you have, like a severity. Yeah. Only because they are ignorant. That's why they do those things. I'm saying this because for the record, so that in people in the future understand that's creating an offense. You don't want to do that. If you are a cultivator of Mahayana, what you try to do is to avoid creating offenses. Why would you want to create offenses in order to find out whether a person is better than you or not? Why would you? If you deserve to know, you know. You don't deserve to know, big deal. How can you stoop so low that said, I need to do something, create an offense in order to find out whether this person is better than me or not? You should be above that. If you're a Mahayana practitioner, cut it out. How can you be a teacher and you behave underhandedly like that? If they didn't know any better, that's all. Mấy người không hiểu, thằng làm những chuyện tạo những nghiệp thì họ không nên tạo. Đúng rồi, đâu có ai ác rồi. Thì tại thầy vô minh thôi, thầy là cái nhân duyên để họ tới, họ thấy họ tò mò, họ thử thầy, họ không biết khi họ thử như vậy họ tạo nghiệp, thì mình cái duyên để mình giúp họ thôi. Tại cái này thì mình đem mà thầy giảng cho họ biết đó, đừng có làm những chuyện, đừng có dạy.
Con dốt thì con nhận con dốt đi, đừng có tạo nghiệp. Tại con vẫn dốt như thường, sao con tạo nghiệp? Hiểu không? Không thấy thì người tạo nó cũng thấy, đâu có thấy được đâu. Tạo làm cái gì? Right. She says that if you're a left home person, of course you become a monk and nun because you have ideals. That's just, I agree, and I agree. So that's why maybe part of my contribution is that I'm here so that these people create offenses against me, so that I can tell them stop doing it, because it's beneath you. Okay, because no one else could tell them that. That's not Mahayana. That's my contribution. Because they didn't know any better. Because if they cannot, one look, they cannot tell who you are, whether they create offense and try to find out, they still cannot find out. That's how stupid it is. Yes. I found out that by learning to meditate with you, the only things that I've learned right now so far is just to catch myself on all the faults that I have. For instance, I am imprudent. I am You what? imprudent. Louder. Imprudent. Is that, did you get it? It's Spanish. I don't have prudence, you know? Imprudent. What does imprudent mean? Not cautious. Is that what you mean? Yes, to just pick whatever, I mean, you're not cautious, you speak up your mind, and you don't care if somebody's gonna be offended, or you're just gonna intrude into someone offending somebody by what you're saying or doing. No, it's not imprudent. Can I use a better word? What is that? Help me a better word. What's a better word than that for what is she describing? Insolent. Insolent. I don't know that. If you talk to a monk like that, you have that kind of attitude to someone who's higher station than you, you're insolent. Oh, so you're super cautious. No, you talk to others like you're the one who's right. Right, Master? Yeah, go on. So far I have identified. What else? You're insolent, and what else? Well, someone calls me imprudent too, so can you? Imprudent, that's the being kind. I'm not like that. What's another one? Okay. Worse than that? Okay, let me see. Only one? No, Master, many things. I don't think what I identify that I don't think what I'm gonna say, and I might offend other people. Uh-huh. And then also I identify that I get upset easily and react to whatever somebody tells me. I react to it. Okay, you punish them? You punish them? No, I just get really upset and I talk back to them. That's punishing. Yes, punishing. Okay, yeah, that's pretty good. That's pretty good, yeah. However, I've seen that. It's only two. Wait. I still have half an hour. What else do you have? Can we share with us? What else? Yeah. You know better, Master. No, I don't. Beyond that. I want to hear it. Okay, I have. Well, I identify things that I wouldn't see. All of a sudden, she I have so many things, and I said one. I said that's it. Two. I said, you want more? Yes, I want everything. Okay, everything. And I never spoke to you about it, right? So Yeah. I'm not afraid to tell you, and I Yeah. It's only gets on YouTube. That's all. Okay, good. I don't know, Master. I have to be.
I'm not, I don't know, I don't see more things. I'm not greedy for money. I'm not greedy for other things. I just probably want to be listened, and if I don't listen, what I want to do. Okay, so now what's the point again? So now that you change. At least I was able to identify that. Yes. And at the same time, I have been able to tone it down, or I have seen that there is a little subtle, like the changes are really coming up. Okay. I don't react the same way as I used to react. But I still don't know how to proceed in order to be better, or in order to do good. Because I still don't know how to do good. I don't know how to do good. Okay. So that is what at least I know that I identify what I don't like about what I do, but I also feel that I need some guidance. Because I'm so stupid and I don't realize that I should just shut up my mouth and not to say anything. But how do I get to it? How do you get to it? Yeah. Go home. Go home. And stop fighting. Take it. And you can't take it, cross your legs. And if you say something you're not supposed to say to your husband, you apologize. You apologize. Sometimes after apologies are not taken. And this is not sexist at all. Okay. You treat your spouse better. Whether your husband, your wife, doesn't matter. You use them as your drills. You yield. You don't fight. You're kinder. Help them. That's how you practice. That's what Chan is about. You think Chan is about for you to go and help strangers? No, Chan is about for you to go home and practice on your family. That's where the benefits can be seen first, can be felt first. Your family will see the difference in you. Cái thiền, cái vị tu là cái vị để về mà dợp với gia đình mình ngay lập tức, cho đi đâu xa nữa. Đâu phải là thiền lý thuyết, cái vị cái về là thiền để về kiên nhẫn hơn với vợ chồng. You have to learn to be more patient with your spouse. That's Chan. You have to say at the point where you have to choose between hurting your husband and to get what you want. You say, no, I will not. That's Chan. Nếu mình phải chọn giữa mình lợi dụng chồng mình, vợ mình để mình có mình muốn thì mình không làm. Cái đó là thiền. You're choosing good. That's condition number 2. You cannot do Chan unless you keep on choosing good over evil. Cái việc phải thiền là mỗi ngày phải giờ là suy nghĩ mình chọn giữa ác với thiện, thì chọn thiện, mình chọn thiện, mình chọn thiện. Lần mình chọn ác và sai rồi, lần sau không được chọn nữa. So this time you screwed up, you chose evil. Okay? Next time don't do it again. That's progress. So Master, but if next time you do it again, that's regression. So Master, is that breaking a habit? Yeah, you're cleansing out all the ickiness in you. Ickiness is not theory. Ickiness is about that thought of your trying to hurt and take advantage of someone. That's ickiness. You have to get rid of that. That's Chan. Cái thiền là vậy thưa quý vị. Tư tưởng nó khởi lên là mình muốn hại người ta, muốn lợi dụng người ta, muốn bịp người ta, thì cái gì phải gạt ngay lập tức. Cái đó là tu thiền. Chứ đâu phải thiền là cái gì ngồi đó mà ngồi nói là tôi thành Phật đâu. You cannot become a Buddha unless you start with that. It's not possible.
No one can, everyone has to do that. We monks have to do that too. I look at you and say, should I take advantage of her? I say, no. It has to be that, otherwise I'm stuck too. All of us have to be like that for us to become a Buddha. Không phải riêng cái vị không thầy cũng phải như vậy chứ. Phải chọn thiện đâu chọn ác được. Nếu chọn ác không thể nào thành Phật được. Okay? Is there a question about? Forgot to. Yes. So why do you say that it's evil? It's just sometimes just talking it out and you're frustrated. Why is it considered evil? Why is it talking it out and you're just expressing the frustration, and why is it evil? Because you're hurting someone who's weaker than you. That is evil to me. If I'm stronger than you, I have more higher samadhi power than you, and I talk down to you and said, I disagree with you, and you know what? I'm going to show to you that you're so wrong, that you remember this the rest of your life. I'm hurting you. That's evil to me. I'm not supposed to, because I'm stronger, impose my will on her. If I'm stronger than her, then I should develop wisdom to convince her not to impose my will on her. That's Chan. Hỏi là tại sao là mình phát biểu ý kiến mình bất đồng ý kiến, mình phát biểu ý kiến, mình bất đồng ý, là mình là làm chuyện ác. Phải nói tại vì cứ tìm mạnh hơn người ta. Cô mạnh hơn chồng của cô. Cô dám nói chồng cô là anh sai quá rồi. Tôi nói cho anh nghe đây, anh sai không thể tưởng tượng được. Tôi chứng minh cho anh biết anh sai anh chừng nào. Là quý vị đang tấn công người ta, đang làm thịt người ta. Cái đó là lấy thịt đè người. Cái đó không phải là thiện. Khi mình biết mình mạnh hơn người ta rồi, mình phải nhường người ta. When you know you're stronger than someone else, then you yield. But comes to the territory. If you're stronger than someone else, you yield. You don't impose your will on them. You don't walk around and say, I'm stronger than you. Huh? You better obey me. You better respect me. That's not what a strong person does. That's a weak person. A person who does that is very weak. A very strong person would never do that. Never. Người mới đi ngang, nó là đi ra mà ngang nhiên, hống hách, nó là tôi là mạnh, tôi là hơn quý vị, là cái người đó người rất là yếu. Người thực sự nó mạnh, nó không bao giờ ép quý vị. Cái người mạnh đó là cái người phải có đủ trí huệ, thực sự mạnh là có cái trí huệ để thuyết phục người ta, chứ không phải để mà ép người ta. Yeah. That's a very good subject. I was just, I guess if you're in a situation where you know Chan is really good and you should meditate, but you're having trouble yourself, of course, and you really want to have your loved ones do it, but they argue with you, do you just let them wait until the What do you do? Let's say she says she loves Chan and she feels that she's getting a lot out of Chan and she has quite a ways to go. But however, she wants her family and relatives to start doing Chan right now, but they don't believe her. So what to do? You don't have the problem, Anna, do you? No. No one has that problem, right? No,
That's no problem. It's only one person. I used to. You do? You do? You do? I wish everybody would come, but I can show them that I'm good, so probably they will come. Isn't it true? It makes sense. So what do you do? I can You want to help them, but they don't listen. What do you do? It's the same problem. But then later on, I understood that you first have to make some progress. You have to modify. When you have some concrete results, and people see the difference in you, they can choose whether they agree or not. But now we're just like a dog barking. They don't listen. You can't change people. That's why I learned. You don't change people. They choose to change. Thì học bài học á, là thầy không thể nào thay đổi người ta được. Người ta chọn thay đổi. Người ta quyết định tự thay đổi. You choose to change yourself by learning Chan. I can't force you to turn, to change. Thầy không thể nào bắt cái gì đổi được. And you choose, people choose to change because they believe it's beneficial for them. Người ta thay đổi tại người ta tin rằng thay đổi như vậy người ta sẽ có lợi hơn, người ta sẽ thay đổi. That's all there is to it. Until they believe that it's beneficial for them to change, to do Chan or whatever, they're not going to do it. So it's no sense in wasting our energy. Thành mình cần phí cái sức của mình làm cái gì hết. Người ta không hoàn toàn không tin có lợi thì mình nói làm cái gì. People might say, yeah, I like you, you're a nice person, you're a decent person, but I stick to my stuff. It's because they don't think it's beneficial. Nothing you can do. Okay? So in your case, it's not so much that, what is that I'm getting out of this? You're not phrasing it properly. I believe that what your intention is that you wanted to ask me, how do I get more out of it? That's your intention. Not that, what do I get out of it? If I do Chan, how do I get more out of it than what I just got so far? What? Get more out of what we... If you don't get more out of it, why are you doing it? If I don't get more out of teaching you, then why am I teaching you? If I don't get more out of teaching all of you, why am I doing this? I must be stupid. Why would you follow a stupid teacher? I would tell you, please run away. Okay? Same thing. I think what you're getting at is that, okay, so I'm learning all these things, and so what you want to do is continue the progress. That's all. And you will get more and more and more and more. It's that simple. Just continue to make progress. Work harder. Spend more time. And that's part of your life, by the way. Growth requires time. And that's important for all of you to know that. Anh thầy nói, thầy khuyên cô này không phải cô muốn hỏi về là cái lợi hay không lợi. Thầy nói là muốn làm xong được lợi hơn được. Muốn lợi hơn được thì tiến bộ. Mà tiến bộ phải cần thời giờ để mà tu mới tiến bộ được. You need more time to practice in order to continue progress, in order to benefit your family more. It's that simple. If you don't invest any more into it, you will not continue, you will not progress anymore. Therefore, they can't get more out of it. That's a reality. So your smart is in learning, of course, learning how to balance it
so that they believe it's a good thing for them as well. Because you're giving back. Right? You're giving. Yeah. Or by threat. I'm not above it. Sometimes I threaten. You don't do, I kill you. I mean, something like that. Hey. You get it? This is a fundamental thing. You know, in order for us to progress, we need to put more into it. Là cái chuyện quan trọng. Khi mình muốn tiến bộ, tiếp tục tiến bộ, phải thêm, phải bỏ thêm vào. Đâu phải tự nhiên tiến bộ, cơ khơi tiến bộ đâu. It's more work, it's more investment and so on. You know, and that's why it's not unlimited. You have to decide how much more is reasonable, is balanced. Given your condition, how much more? You know? So that's why, I have a person coming here and she has constraints at home. She says, let me negotiate with my husband. I can do 2 hours on Sundays, 1 hour on Saturday, that kind of thing. And you negotiate and you have this balance because they don't understand. They only see the loss. They don't see it as a benefit. And the nice thing about China is that we don't sell it. If we become better and we help others, they don't need to see it. That's part of Chan practice. We don't sell ourselves. Some people sell themselves, but we don't. A true Chan teacher doesn't sell himself. Everything we do is to understand, pay attention to these boys and girls. Everything we do as a teacher is to try and understand what your needs are and help you get them, realize it. That's all. It's not about our needs, it's your needs. That's how we grow. Tôi tu thiền không phải là để mà tư lợi đâu. Tu thiền là mở cái trí huệ để nhìn là cách nào để giúp quý vị đạt cái gì quý vị muốn. Chứ không phải chúng tôi muốn không quan trọng. Cái thiền tông chúng tôi là không có chuyện mà buôn bán thương mại là từ quảng cáo hoặc là khiến người ta kính phục mình và nể mình, cái đó không phải là thiền tông. Okay, does it help? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Where were we? We talked a lot. We got sidetracked easily. Nói nhiều thứ cùng một lúc. Okay, if we have nothing, then we can end 5 minutes early. No. Yes, question. That's not really an unrelated question. But one lecture, I think I heard when I was in Taiwan, the master mentioned giving one of the hands and eyes to benefit folks when you see that people feel this hands and eyes. Mm-hmm. I'm wondering if that's something that we actually use to do in our China. You said hand and eye. No, you don't need to use the hands and eyes. When you do Mengshan, do Mengshan. You have a Dharma already. Still need to do. Hands and eyes for different purposes. Okay. Hỏi là cái thủ nhãn là nên dùng trong lúc mà mân sơn thí thực. Nó mân sơn thí thực có cái pháp mân sơn thí thực mình cần. Còn thủ nhãn là pháp cái dùng của thủ nhãn nó khác. Nên dùng loạn sơ ngộ. All right, anything else? It's important that we share our perspective on Chan.
because I feel that these perspectives are not well articulated from a Chinese perspective at all. Okay, the Chinese system where I learned from is very formal, very stiff. There is a Dharma Master sits on this Dharma chair very high up here, and when you listen, you're supposed to, you know, be respectful and contemplative and so on. That's Asian culture. That's where we come from. The chant comes from. But I find it not to be the case in the West, where people are a lot more casual, a lot more cerebral, ví dụ. Cái truyền thống của thiền tông mình theo người Trung Hoa đó, người Á Châu mình thì có cái sự khách sáo ở trong, có cái sự lễ nghi ở trong, phải có cái pháp tòa ngồi lên cao đó, rồi nói như vậy, nói pháp là giống như ban cho quý vị, phải quý vị ngồi xuống phải cung kính mà nghe, không cung kính nghe thì không dạy, you know. Cái đó là bên Á Châu thì được, Mỹ là dạy không được. Quý vị biết không, quý vị thế hệ quý vị chưa vào đại học học, vào đại học cái gì không, vào đại học ngồi một cái học trò đó, thì đại giáo sư mà nổi tiếng nhất của thế gian này, có thế giới trong ngành họ, học trò nó vào vác chừng Việt Nam mình tác bài mà đuổi nó ra, không có đâu. Xứ này nó vậy, nó tỉnh bơ, không ngán đâu, không ngán mình. Here in this US, you know, you may be a genius in your field of study and you're professor at this hot university. You walk in there, your student put his foot on the table and listen to you. And that's the culture here. You cannot, it's very informal. That's why you know, here thành cái xã hội này mình phải có chuyển theo mình dạy thiền. That's why we need to be flexible and flex with the customs. Okay, I'm a hybrid. I'm both Chinese, you know, Asian, and American, or American and Asian. So this is our chance to elaborate chant from the Westerner's perspective. Đây là cơ hội cho chúng ta đó, để mà giảng cái pháp môn thiền của người Á Châu theo cái phương diện người Mỹ, để người ta hiểu, so that they can understand what chant is. Okay, and therefore I am grateful for the opportunity for all of you to come every night and listen to the lecture. It requires a lot of dedication. Thầy muốn tỏ cái lòng biết ơn, tri ân quý vị. Bỏ thì giờ tới một đêm nghe pháp như vậy, 2 tiếng, 2 hours of your life. It's a lot of hours. Ngồi 2 tiếng hồ là tốn rất nhiều thời giờ, chưa nói chuyện lái xe này, not to mention your commute time. Okay. I'm grateful for that. Thầy rất cảm ơn cái sự cố chiếu của quý vị. And not only that, the work has only begun. Cái nó mới bắt đầu thôi. We need to make it available to people. Chúng ta phải chia sẻ cùng mọi người. And you make it available on YouTube, produce clips, and you know, and whatever. Mình phải đem lên mạng để YouTube rồi cắt ra rồi nói từng phần. Because you know, 2 hours you speak a lot of Dharma. 2 tiếng mà nói rất nhiều pháp about chant, a lot of chant Dharma. And you know, I'm hoping in the future that we have more resources, more manpower to do this. Thành hy vọng trong tương lai đó mình có nhiều cái cơ hội hơn, có nhiều nhân tài hơn, có nhiều cái sức hơn, điều kiện hơn để mà chia sẻ những cái pháp này. Okay. Because what I see on the internet is a lot of worldly Dharma. Thầy thấy trên mạng toàn là những cái thế gian pháp hơn. You know, I learned worldly Dharma starting out. I learned worldly meditation Dharma starting out. Lúc thầy bắt đầu học toàn là pháp thiền của thế gian không. Phải không bác? The worldly Dharma is not Buddhist meditation at all.
cái pháp thế gian thiền này đâu phải là câu phụ của pháp nhà Phật mình đâu. And that's why you do a search on in meditation, you see all these things, but it's nothing about Chan. Anh quý vị kiếm trên mạng, kiếm tài liệu trên mạng, toàn những tài liệu về gì không có gì về đại thừa hết, thiền đại thừa rất là ít. Okay. So hopefully part of our small contribution is to add more to it and have more of these people coming out and explain it. Nên hy vọng trong tương lai mình sẽ có nhiều cái tài liệu hơn và nhiều người đi ra giảng cái này hơn. Tại vì nếu không thì cái Phật pháp đại thừa mình nó vẫn còn không có trong cái người Tây phương. So unfortunately, from my personal perspective, I feel Chan is not available to the West yet. Thầy thấy cái thiền nó vẫn chưa có cho cái người Tây phương chịu. Okay. And where it came from, the Chinese, they don't get it yet. They don't get it anymore. Và những cái người gốc người Trung Hoa nó tới đấy, người Trung Hoa không hiểu thiền. Okay. So that's all. You know. Someday that I hope that more people will bring forth the resolve to help out and propagate more of this Chan here, because so that more people can also benefit from it the way you've been benefiting from it. Hy vọng trong tương lai cái vị phát tâm hy sinh để mà giúp truyền cái pháp này để nhiều người hưởng lợi hơn, cũng giống như cá nhân cái vị hưởng lợi rất nhiều với cái pháp này. You know, I noticed that people have been practicing meditation for 10 years, 20 years, 30 years. You know, they get stuck. They come and learn Chan, and within months they get through and they progress and they make leaps and bounds. Ý thấy nhiều người tu rất lâu bị kẹt cứng, tới học thiền tông đại thừa chúng ta thì nội trong vài tháng tiến bộ rất là lẹ. Okay. It's only the beginning, đó là mới bước đầu thôi. Okay. There's a lot more to Chan. Còn thiền nó còn nhiều. It takes a lot of blessing. Cái thiền nó tóm lại nó kiện rất nhiều cái phước. It takes you being a good person. That's critical. Cái thiền cái trồng phước là chuyện đầu tiên. Cái chuyện thứ nhì nữa là mình phải chọn làm chuyện tốt, làm chuyện tốt. You choose to do good. Những cái người mà chọn làm chuyện ác đó, ở đây ở không lâu, long tầng một phát không cho phép ở, nó nổ khùng cái đi. So the people who choose to do evil cannot stay here very long because the Dharma protectors will not tolerate it. Okay? All right? To be continued. I need to save some for the future lectures. Thầy phải giấu một tí, nói nhiều quá, ngày mai không có chuyện gì nói. Okay? Thank you everyone. Good night. You bear it. You bear it. That's all. It's about not quitting. It's no success. Success, you succeed because you don't quit. That's the only real measure of success, is that you don't quit. That's it. And if you quit, that's when you fail. That's it. There's no other measure that matters. Whether you sit straight or you fast, slow, it doesn't matter. It's not quitting. That's what Chan is about. You grind it out day after day, and and you don't quit. Then all of a sudden one day, it just coalesces together. Because no one ever taught me.
I just didn't quit. I tried this, I tried that, I tried this, I tried that, I failed, and I keep on trying. One day, oof, I looked up. That's all. Because no one ever taught me Chan the way I teach it. Okay. Okay, good night, everyone. Chào quý vị.